nắng xuân hiền hòa. Tiếng chim non nô đùa lượn bay theo cánh bướm vui xuân. Đàn em thơ vui mừng chạy tung tăng khoe áo mới mẹ mua. Trai tráng khôi ngô, gái sáng dịu dàng, hẹn hò chung lứa đôi. Tết đón em về ra mắt ba mẹ với ông bà. Chúc Tết họ hàng gần xa, xuân hạnh phúc tràn hòa. Chọn ngày tốt tháng riêng, cùng kết mối nhân duyên. Chung một túp lều tranh, đắm say hai trái tim vàng. Kính chúc một nhà năm mới, vạn sự như ý phát tài. Công danh gặp nhiều may mắn, gia đình hạnh phúc sum vầy. Nhà nhà vui thiên tha, ngàn hương sắc lời ca. Vui hái lộc mừng xuân, đón giao thừa ngập trời pháo hoa. Họ hàng an khang thịnh vượng, nhà nhà yên vui phát tài phát lộc, tiền vô sòng sọc công danh tấn tới, hạnh phúc thành thơi. Chúc mừng năm mới. Xì xăm đôi mình nhìn tụi nó tinh bể bên à. Nhậu sáng đêm rủ năm lít bia năm chục lon, động phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lấy càng vui. Lo măng ăn không là tiêu, anh em chỉ cốt đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đếm bao ngày xuân đi qua xin phép gia đình mẹ cha. Cho nhau ngày sau duyên chúng ta sẽ hòa mình.
đời chúc phúc em sẽ là cô dâu hiền. Áo cưới cùng em thơm nồng mùi dải mới, theo gấm cùng hoa ta mặc áo đỏ tươi, sánh duyên tơ hồng lấy chồng miền xa xứ. Áo cưới thiêu rồng hai dòng sông nghĩ cho nhà. Hẹn em ơi mùa thu trao những nụ hôn đầu tiên, bàn tay em thầm mong trao chiếc vòng cưới lung linh. Quà cho em ngày nay anh nói rằng sẽ đẹp lòng, xin tổ tiên minh chứng cho thấu tình nghĩa phu thê. Cưới cùng em thơm nồng mùi dải mới, theo gấm cùng hoa ta mặc áo đỏ tươi, sánh duyên tơ hồng lấy chồng miền xa xứ. Áo cưới thiêu rồng hai dòng sông hí cho nhau. Hẹn cho em niềm tin anh sẽ ân thiệp cưới hồng, quà tơ duyên đẹp hôn em chẳng lo chuyện trầu cao. Trời ban cho tình duyên dây chúng mình ta quyền lòng, tay cầm tay đến ước chân em bước như thiên thần. Ngày hai ta kết duyên bên vía trầu với mâm cao, khi mẹ cha minh chứng thì em đây trao tơ lòng cho nhau. Ngày sau duyên chúng ta sẽ hòa mình, bên nhà trai chúc phúc em sẽ là cô dâu hiền. Hẹn em ơi mùa thu trao những nụ hôn đầu tiên, bàn tay em thầm mong trao chiếc vòng cưới lung linh. Quà cho em ngày nay anh nói rằng sẽ đẹp lòng, xin tổ tiên minh chứng cho thấu tình nghĩa phu thê. Xin tổ tiên minh chứng cho thấu tình nghĩa phu thê. Sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm, thăm đồng ruộng sâu, thăm rặng dừa cao lũy trúc bơ lao. Xưa đã cùng em tươi vườn trầu, nghiêng nắng hàng cau xanh rạt rào, bên giàn thiên ly bên khóm mai, ngày xuân tháng hạ cùng em mặn mà. Sẽ có một ngày nơi ngoại thành xa anh sẽ về thăm, anh sẽ về thăm ngôi trường nhiều năm anh đã cùng em không thể nào quên. Thương áo bà ba bên vườn nhà em ngắm vầng trăng non thì thầm, anh về nỗi ô báo yên oanh đừng quên ước hẹn tình em ngoại thành. Em ơi em ơi dù xa cách mặt lòng không phụ lòng, anh luôn trông mong sẽ có một ngày anh về thăm quê. Hỏi tôi trồng cây và hỏi vùng cao, con chim anh manh hót câu tình tứ, một vầng trăng nghiêng len len bên em, một dàn đầy hoa thiên lý em đêm. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau,
hương vị đồng quê thơm dịu dàng thay bát ngát vòng tay. Em sẽ là cô dâu ngoại thành, anh rước về khoe khắp nội thành. Dâu hiền dễ thao đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng, gặp ai cũng chào. Lòng không phụ lòng, anh luôn trông mong sẽ có một ngày anh về thăm quê, hỏi tuổi trồng cây và hỏi sinh nhập gia ha. Rước cô dâu. Đã mời cô bác. Ai có xuôi về dùng sông nước miền Tây, mùa cưới nơi đây rộn ràng xóm dưới làng trên, đèn lồng đó treo cao cổng qua có lối phương hoàng, ý thiết tình chàng một già sắc son, mâm quá cao trầu để duyên mái đầm sâu, rượu thắm giao bồi nguyện suốt kiếp trọn đời, thuyền tình đón cô dâu sánh đôi bước chung nhịp cầu, nguyệt lão tơ hồng sẽ mối hương duyên. Ô kìa kìa, mau tới đây mà xem, mấy cô thôn nữ bưng mâm sắc đỏ tươi, bên các chàng trai nói cười xôn xao niềm vui ngày cưới, cho lứa đôi yêu nhau ngó lời. Ô kìa kìa, khăn lóng áo dài xinh, trai tài gái sắc trao ánh mắt rạng ngời, lôi xóm bà con chúc mừng loan phường hòa minh từ nay, sắc cầm háo hớp đám cưới tưng bừng qua tiếng hát lời ca càng chén nâng ly mời cô giáo. Chị không phá được gì hết. Ơi ơi, lên đèn đi, đốt nhang đi Dũng ơi. Dạ. Ngày đây cũng từ cái đi năm của bà cao là rước dâu về nhà. Dạ, rồi. Đây là bà nội của chú rể. Đám cưới rộn ràng, nhà ai nhà rộn ràng, mâm trầu mâm bánh kết duyên là duyên vợ chồng, ý ya là duyên vợ chồng, từng bừng pháo cưới kết hoa muôn màu muôn sắc quá là vui. Đám cưới rộn ràng, nhà ai nhà rộn ràng, quán bà quán bá quán viên nâng ly mà chúc mừng, chúc cho hai người hạnh phúc đến trăm năm, con cháu sum vầy. Bây giờ mời về chú mời ông bác chú cậu dượng chú đi rượu để cháu để ra hết ạ. Đừng để cái bông xuống con cháu hai cháu nếp vô chầm chầm luôn. Vô cho cháu hai lại à. Dạ xin lễ lại cha mẹ. Xin kính mời cha mẹ cháu để nó lại ra mắt. Xin kính mời ạ. Buồn
con nước nhớ làm con phải yêu. Ai ơi hãy nhớ năm xưa, những ngày còn thơ công ai nuôi dưỡng, công đức sinh tài. Người ơi đừng quên công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy xa. Người ơi làm người ở trên đời, nhớ công người sinh dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên đã kính trình lượng tộc tiếp theo cho lễ lại anh chị em bạn đã hồi này xin cho tham qua cái phần lễ lại anh bà tộc tinh thì phương bắc cho mẹ anh em đến đây làm kết thúc. Xin kính mời ông đại diện họ nhà cha tiếp tục những lễ ạ. Từ khi quen em phút ban đầu, cuộc sống anh khác xưa nhiều lắm. Cho anh cảm nhận tình yêu lớn lên đổi thay từng ngày. Biết quý trọng từng giây phút khi có em bên cạnh. Tìm được em là điều vô giá nhất trong anh hàng mong. Ở bên em bao muôn phiền lo lắng trong anh tan biến hết. Chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Em hãy nhắm mắt nhìn lấy bình thường của anh thật lòng. Vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu dành cho em. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vang. Lễ đã xong, giờ kính trình kính kính các bạn rước cô dâu, hai em luôn dâu đến luôn. Và chúng tôi dùng bữa tiệc ngon. Nghĩa vợ tình chồng, anh có biết không, mình đã gặp nhau vào một ngày mộng. Em nào dám nghĩ anh có ngờ đâu mình lại gặp nhau nên nghĩa châu cao. Nghĩa vợ tình chồng, ta tát biến đông. Dù biết đời không là một màu hồng, cho dù gian khó vẫn cầm tay nhau, dệt mộng dài lâu yêu chẳng phai màu. Em ơi, nhiều khi giận dỗi nhưng lòng anh thương lắm, nhưng lòng anh thương lắm. Hơn chút rồi quên chớ nào để lòng, hơn thua bằng không, vợ chồng chung sống bỏ qua nhẹ lòng. Nghĩa vợ tình chồng son sắt có nhau, tình nghĩa dài lâu hẹn ngày bạc đầu. Không hề gian dối chót lưỡi đầu môi, chọn đời chúng tôi mới là vợ chồng. Anh xin đưa em về, về quê hương ta đó. Anh xin đưa em về, về quê hương tuyệt vời. Đèn trăng treo tốt trên cao, ánh sao như hôn ngọn nến. Lập lề đâm đâm hoa đăng, có em theo anh về nhà. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, về quê hương hữu tình. Đồng xanh như gái chưa con, lúa non xuân sao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Em
không em quê hương ta ơi, quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Gió mát Tràng Thành, ôi gió mát Tràng Thành, dù tình ta như sóng dù con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em quê hương ta ơi, quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Tiếng hát ru em, ôi tiếng hát ru em, đưa tình ta như sóng lênh đênh thuyền tình. Trên thành đô hôm nay trông chú dễ
nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Rồi, dạ bà nói nhưng dạ đó, rồi bà nói nhắm miếng rượu giùm con cái bà nói. Rồi dạ bác. Chúc mừng cho hai cháu trăm năm hạnh phúc. Rồi có quà gì tặng luôn em ơi. Rồi nhận luôn cô dâu. À đó, cảm ơn. Rồi cảm ơn bà nội. Rồi để vô khay luôn. Rồi tiếp tục luôn. Hả? Cá kèm cá bà nội đi. Rồi có làm lễ không? Chắc. Trời ông ơi, uống miếng rượu luôn ơi, cô dâu ơi, dân rượu cho ông cái. Rồi ông nhậm miếng rượu luôn. Rồi cảm ơn. Rồi còn ông nào nữa không? Còn ông nữa không? Cúi đầu được anh, cúi đầu được. Sáng ngày khai lễ. Bán ngày khai lễ thôi. Rồi mời bác luôn. Bác sẵn bác đứng vậy luôn đi. Cũng. Rồi bác chào ông tay, chào ông tay hai đứa. Rồi cô dâu ơi, lấy chung rượu dâng cho bác luôn. Đó. Rồi. Rồi. Dạ. Tổng cộng gần rồi, uống miếng rượu luôn. Rồi. Luôn mà gài lại vô thế luôn. Rồi gì năm gì bảy gì ba gì đó bước vô. Anh này ngồi chuối anh này. Cô dâu ơi, hồi em một hồi em bưng cái chung rượu mà cho thấy cái chung rượu chút xíu nè, cầm hơi thấp thấp xuống dưới. Rồi uống miếng rượu chú ơi. Rồi chú. Uống miếng rượu chú ơi. Từ từ chậm chậm. Rồi uống lên đi. Rồi. Người đẹp. Đẹp. Chạy đâu? Rồi. Rồi, còn mấy chú mấy cô gì đó bước vô. Nào còn hỏi chuyện tới chuyện vô nghe, ai có tình gì vô nghe. Hết nha. Rồi. Bước xích vô chút xíu chị. Rồi anh ra luôn. Ở ngoài đây là mấy anh chung cái một coi lên để làm bà ăn cái lễ cô bác anh chị em của nhà hai ở trong. Con lại lại cha mẹ mấy cô cha mẹ chưa lại cho mấy khác đây khác vậy dễ luôn dễ đi các bạn nói lớn tí xíu qua bài mới. Đây là đâu
Lấy rồi luôn đi. Hôm nay từng bừng ngày vui đám cưới nhà ai, nâng ly lên ta chúc cho đôi trẻ nên duyên vợ chồng. Người người đều khen cô dâu xinh đẹp như thiên nga, chú rể cứ thẹn thùng mà trong lòng vui như hoa. Hai bên gia đình cười tươi vui đón nàng dâu, buôn hoa khoe sắc thắm tươi vui đón em về nhà chồng. Sợi chỉ hồng đã sẽ duyên cho họ thành phu thế, kết thăm môi duyên tình này tròn kiếp vẫn mãi không rời. Rượu nồng ngày cưới gắm hoa chúc cho hai người luôn bên nhau không xa rời, kết thành hoa say nâu màu hồng ngày hạnh phúc ta có nhau đến bạc đầu. Lời thề ngày trăm năm minh chứng cho đôi tình nhân, nụ cười rạng rỡ ấp e đôi môi tươi hồng. Hôm nay em đi theo chồng canh thiệp mừng vu quý, kìa kìa đàn em báo xuân sang có tin mừng, vậy là đầu năm sau sẽ có thêm thành viên. Rồi tiệc rượu tưng bừng ba má thật vui mừng, họ hàng ai cùng chúc trăm năm bền lâu. Khi ba già má gật đầu chúng ta thành đôi, dù vì em sẽ là cô dâu của anh. Ngày về chung nhà hai đứa yêu thật thà, một hai ba càng hớt đi bia ngày vui. Ông ta buộc dây duyên tình chúng ta từ đây, giờ mình là của nhau đến muôn đời nhé. Trầu cao nguyện quấn nhau tình dương gian ngàn sâu, giống anh nguyện thề bên em và yêu chỉ em thôi. Bàn tay ông ngó không rời nhẹ nhàng dịu bước em, cùng nụ cười tỏa nắng cho em chìm đắm ngất ngây từng say. Gọi em giờ dễ thương giờ yêu qua trong đây, chúc anh người em yêu hạnh phúc mới bên em. Cùng nhau đi khắp chân trời ngày gì chỉ nắng mưa, vợ chồng mình tuyệt nhất đó là tâm đầu. Em bước bên anh nở nụ cười rạng rỡ, anh khẽ nói rằng em đẹp nhất hôm nay. Váy trắng tinh khôi một ngày trời rốt mực, em là cô dâu hạnh phúc nhất trên đời. Anh nắm tay em đi giữa biết bao người, bạn bè say sưa trao lời mong chúc phúc. Ba má họ hàng cùng vui mừng hết mực, trao những món quà để làm của hồi môn. Thử hỏi trên đời còn gì mãn nguyện hơn, giây phút chúng mình đều đáp rằng đồng ý. Kỷ vật kết đôi trái tim và lý trí, từ giây phút này mình đã thuộc về nhau. Chẳng cần hứa rằng đến răng long đầu bạc, chỉ cần nguyện lòng sẽ mãi mãi bên nhau. Hơi thở cuối cùng tay vẫn nắm chặt tay, chỉ cần vậy thôi em vô cùng hạnh phúc. Yeah. Ba má thật vui mừng, họ hàng ai cùng chúc trăm năm bền lâu. Khi ba già má gật đầu chúng ta thành đôi, dù vì em sẽ là cô dâu của anh. Ngày về chung nhà hai đứa yêu thật thà, một hai ba càng hớt đi bia ngày vui. Ông ta buộc dây duyên tình chúng ta từ đây, giờ mình là của nhau đến muôn đời nhé. Nguyện thề bên em và yêu chỉ em thôi. Hân hoan chào đón toàn quý vị khách quý đã đến chung vui cùng gia đình trong buổi lễ tân hôn của đôi bạn đẹp nhất, hạnh phúc nhất ngày hôm nay. Đó là chú rể Minh Cường sẵn duyên cùng cô dâu Thảy Ngân. Lời nói đầu tiên cho phép Yến Nhi cùng toàn thể anh em ban nhạc dịch vụ tiệc cưới Xuân Khánh cùng dịch vụ nấu ăn Cô Tươi xin gửi đến toàn thể quý vị khách quý lời kính chúc sức khỏe và lời chào mừng trân trọng nhất. Gọi ngày vui tới cũng là ngày cưới của đôi ta, cho
những cánh chim bay khắp dãy ngân hà cho đôi bạn trẻ từ về nơi tổ ấm. Vâng, tìm được một nơi yêu thương để xây dựng tổ ấm gia đình hạnh phúc là điều mong muốn trong cuộc đời của mỗi con người. Và hôm nay đây, chú rể Minh Cường của chúng ta đã tìm được một nửa yêu thương, đó là cô dâu Thái Ngân. Và đôi bạn đã quyết định về cùng nhau chung một mái nhà, cùng bước bên nhau trên con đường hạnh phúc. Từ nay trên vạn nẻo đường, tay lại cầm tay, vai sát vai, nhịp bước năm cung đàn tình ái, ta về xây đắp một tương lai. Vâng, từ nay đôi bạn sẽ dìu dắt tay nhau và sống bước bên nhau đi đến trọn cuộc đời trong năm hạnh phúc. Hát thật vui. Ở kia đâu ra kia kia nhân sinh nha. Vâng, và cảm ơn quý vị thân mến. Dạ, đại gia đình của chúng tôi ngày hôm nay rất vinh dự đón nhận sự có mặt đông đủ của tất cả quý vị khách quý đến chung vui cùng gia đình trong buổi lễ tân hôn để chúc mừng cho đôi bạn trẻ. Và ngay sau đây, xin tất cả chúng ta một tràng pháo tay thật to để đại gia đình chúng tôi ra mắt tất cả quý vị khách quý và cũng như là chào đón tất cả quý vị ngày hôm nay ạ. Vâng, xin một tràng pháo tay thật to. Vâng, chàng pháo thay cho lời chúc mừng, một lần nữa chúc cho gia đình chúng ta năm mới phát tài thật nhiều niềm vui và chúc cho đôi tay nhà nhân được trong năm tình phiền mãn bạc đầu nghĩa phu thê. Vâng, và để mở đầu cho chương trình lễ hôm nay, xin mời cô dâu chú rể chúng ta sẽ tiến đến thắp ly tình yêu để cùng nhau khai rượu xuân banh, dâng những ly rượu tình rượu hiếu lên ba mẹ. Xin mời. Vâng, và bây giờ xin mời hai thông gia của chúng ta sẽ tìm
chiêu đãi tất cả quý vị khách quý ạ. Vâng, cảm ơn hai ba và cảm ơn hai mẹ ạ. Và bây giờ sân lễ sẽ là không gian của đôi tân gia nhân chúng ta ngày hôm nay. Và cũng xin mời tất cả quý vị cùng hướng mắt về sân khấu để đôi tân gia nhân chúng ta sẽ cùng đan tay uống ly rượu giao bôi đầu tiên trong ngày đầu tiên linh nghĩa với vợ chồng. Và xin mời đôi bạn. Vâng, đây sẽ là khoảnh khắc đẹp nhất để ghi lại kỷ niệm đầu tiên của đôi lứa linh nghĩa vợ chồng. Ly rượu giao bôi, đôi ta cùng nắm chặt tay và cùng nắm tay nhau đi đến suốt quãng đời còn lại. Vâng, và bây giờ sẽ là những ngọt bùi mà đôi bạn sẽ chia sẻ cho nhau đến suốt quãng đời còn lại. Xin mời đôi bạn sẽ tiến về chiếc bánh kem tình yêu ạ. Vâng, và bây giờ đôi bạn sẽ cùng tay trong tay cầm chiếc dao cắt chiếc bánh kem tình yêu. Từ nay những ngọt bùi trong cuộc sống, đôi bạn sẽ cùng nắm tay nhau để chia sẻ cũng như trao cho nhau những điều ngọt ngào nhất. Một cách chúc cho đôi bạn trong năm đầu bạn. Hai cách chúc cho đôi bạn được bên nhau mãi mãi và sớm có cha con hiền cho ba mẹ ấm bồng. Của bánh kem tình yêu. Và những giây phút tiếp nối ngay sau đây sẽ là những điều ngọt ngào nhất trong buổi lễ hôm nay mà đôi bạn sẽ dành cho nhau thay cho những điều ngọt ngào trong cuộc sống. Xin mời đôi bạn ạ, hãy quay lại với nhau. Dành tất cả những ánh mắt của mình để chứng kiến những minh chứng tình yêu của đôi bạn dành cho nhau ngày hôm nay. Và hãy dành cho nhau nụ hôn này cho đến cả cuộc đời, mỗi ngày hôn một lần. Vâng, thưa quý vị, hãy dừng một tràng vỗ tay thật to để đôi bạn dành cho nhau một nụ hôn ngọt ngào. Một, chữ đếm tới ba là chữ hôn nha. Đều dành cho nhau một nụ hôn thật dài, thật ngọt ngào để bắt đầu ngày mới thật hạnh phúc. Vâng, xin cảm ơn quý vị chú rể ạ. Và xin mời đôi bạn trở lại bàn tiệc để chiêu đãi tất cả quý vị khách quý ạ. Nhà trai bên gái ai nấy cũng thật tươi. Ngày xuân qua lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xưng lứa là vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên dài lâu. Ô vui quá xá bà con ơi, nhà trai thì hăng hái bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùm dậy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy tám, tôi tính năm nay cưới luôn cho thằng sáu. Anh tính cho rồi tôi với anh làm xui luôn. Ông xui đang nói với bà xui, dâu với rể hiền xưng lứa là vừa đôi. Ngày nay sum họp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xá là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau thương tròn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin. Còn chinh nguyên phơi phới, sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai ngoan thật ngoan.
nhà trai bên gái ai nấy cũng thật tươi. Ngày xuân qua lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xưng lứa là vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên dài lâu. Ô vui ô, quá xá bà con bà ơi, nhà trai thì hăng hái kìa, bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùm dày cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tám, tôi tính năm này cưới luôn cho thằng Sáu. Anh tính cho rồi tôi với anh mừng xui luôn. Ông xui ổng đang nói với bà xui, dâu với rể hiền xứng lứa thiệt là vừa đôi hen. Ngày nay sum họp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xa là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau thương trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tình yêu sáng ngời. Cho nhau duyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chinh nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng làm một bé trai ngoan thật ngoan. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng làm một bé trai ngoan thật là ngoan. Xa. Ngày hôm qua, khoảng cách chúng ta vẫn còn xa. Anh với em như kẻ xa lạ. Rồi một giấc mơ nhầm mộng mang em đến bên đời anh. Hãy để cho anh được yêu em. Tuần chân trời với những yêu thương dành cho người, gửi ngàn lời yêu đến em. Hai ta sẽ một nhà. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
mong chờ. Ai nói với em đến không sầu không có trái tim đắng say đắm. Ai nói với tình nghĩa với nhau, nếu ai tâm đầu ngỏ lời làm nên giai ngẫu.
ngày con giúp em đây cầm tình quý mùi. Đúng rồi, em cầm tay anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Thì không gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác nè bao lớn sang hèn thế nào anh. Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn, khôn quá trời hả. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Dẫu khi ngày cưới sẽ để tiếng ta đẹp như mây cao sông mãi
chẳng sao, cùng nhau ta sẽ cố gắng đắp xây tương lai. Anh và em luôn kề bên, sẽ mãi không rời xa. Không một lần yêu khi biết yêu mơ mộng thật nhiều, mơ người yêu thủy chung, mơ tình duyên mặn nồng, trọn đời dây ngẫu trăm năm bền lâu. Trong giấc mơ anh là hoàng tử, anh đến bên em thật tuyệt vời, anh nhìn em thiết tha trong vòng tay huyền hoa, nụ cười say đắm như du hồn anh. Mộng vàng đắm say, người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đừng đắn đo. Việc thất gia làm già cũng nghe mừng vui đôi chốn. Nhớ nghĩ đến chuyện làm dâu có giặc mẹ, vừa thương vừa lo sợ. Nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1,
2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba vô, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái non lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, vô. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đề bầu. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, sớm có cháu đề bầu. Mừng người ta vui, lòng mình cũng vui. Chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Cùng vui em ơi, uống cho say cùng vui anh ơi. Anh em ta lâu ngày gặp nhau, nâng ly ta chúc ngày vui mới. Uống cho say ngất cuộc đời, uống cho say cậu hai anh ba, uống cho say chị năm anh tư. Bên nhau chung vui cùng càng ly, anh em ta 100% vô. Uống cho quên hết đường về, cuộc đời luôn đầy sóng gió, đời người lúc vui lúc khó. Chi bằng anh em ta lâu ngày gặp nhau, lại ra cho đã cái cuộc đời. Uống cho say, một hai ba vô. Uống cho say, cùng nhau nâng ly, câu ca hân hoan niềm hạnh phúc, vui say cho tâm hồn phơi phới. Uống cho quên hết sự đời, quên hết sự đời. Anh biết lo là...
xuân là ngày hai đứa đẹp duyên bên nhau. Kìa sen đôi cánh bướm vàng nó đậu cành hoa mai vàng đón mùa xuân sang. Là ngày anh đến rước dâu về làng. Ông ta sẽ nói duyên mình, duyên tình tươi thắm thắm như chỉ hồng, chỉ hồng thêu phụng thêu long, thêu màu áo cưới thắm duyên đôi mình. Ông ta, ông sẽ duyên ta, bà Nguyệt cũng khen hay hay. Trong tay hai bên đàn gái đàn trai chúc mừng dâu rể bạc đầu trăm năm. Hôm nay anh và em cùng bên nhau hạnh phúc, qua bao nhiêu gian nan đắng cay ta không màng. Nay ông tớ bà Nguyệt đã cùng nhau kết nối, cho sợi dây tơ hồng mãi mãi không rời xa. Anh xin hứa cùng em sẽ vui trong hạnh phúc, đôi ta thương yêu nhau cho đến khi bạc đầu. Cho ông tớ bà Nguyệt trên cao khi nhìn xuống, thấy sợi dây tơ hồng mình nói thật không sai. Theo màu áo cưới thắm duyên đôi mình.